Vì sao càng sống tử tế, ta lại càng thấy thiệt thòi? Giữa một thế giới mà nhiều người đang muốn hơn thua, tranh giành từ sự nghiệp, danh tiếng cho đến tình yêu, thì người sống tử tế dường như lúc nào cũng chậm hơn một nhịp. Họ rất dễ bị gắn nhãn, yếu đuối, không biết đấu, dễ bị lợi dụng. Vậy nên, một câu hỏi rất thật và rất đời là sống tử tế có phải là một lựa chọn chịu thiệt không? Nhưng rồi, khi lật lại những câu chuyện đời thực hay lịch sử của Đức Phật, ta bắt gặp một sự thật rằng người tử tế có thể thiệt thòi trước mắt, nhưng họ không hề thua về lâu dài, vì họ thắng được điều khó nhất, thắng cái chấp ngã bên trong. Hôm nay vào một buổi chiều thanh bình, hai vợ chồng chú Phật tử cùng sư thầy đi ra bờ sông, nơi những con cá sắp được phóng sinh. Ánh nắng xuyên qua tán lá, mặt nước lấp lánh, tiếng nước, tiếng chim hót và những tràng niệm Phật nhẹ nhàng như làm chậm nhịp sống. Hai cô chú nở nụ cười ấm áp khi cẩn thận thả từng sinh vật về với dòng nước. Việc trao trả tự do cho những chú cá như trao trả một phần bình an cho tâm hồn của hai cô chú. Cảnh tượng ấy tự nhiên khiến ta nghĩ, giữa một thế giới đầy cạnh tranh, áp lực và toan tính, có những khoảnh khắc mà con người vẫn có thể sống chậm lại, tử tế và nhẹ nhàng. Từ đây, ta có thể hiểu rõ hơn, thế giới cạnh tranh không chỉ là cuộc đua giành thành tích hay quyền lực, mà còn là nơi cái tôi thường xuyên bị thử thách. Và cũng từ chỗ này, câu hỏi xuất hiện một lần nữa: trong thế giới này, người sống tử tế sẽ đi về đâu? Ban đầu họ chỉ nghĩ đơn giản, mua cá, thả nó ra, thế là xong một việc thiện. Nhưng sau khi thả xong, sư thầy hỏi hai cô chú, ý nghĩa của phóng sanh là gì? Hai người trả lời khác nhau. Dạ, để cứu mạng. Dạ, để tạo phước ạ. Thầy mỉm cười. Đúng, nhưng chưa đủ. Phóng sanh không phải là một nghi thức tôn giáo. Nó là một cách tập cho mình thấy sự sống đang run rẩy như thế nào khi bị nắm trong tay người khác. Khi thấy nỗi sợ của con cá, ta sẽ hiểu mỗi sinh mạng đều khát khao sự sống đến giường nào. Thầy nói tiếp, một lần phóng sanh chỉ giải thoát được vài con vật, nhưng một tâm tử tế có thể cứu rất nhiều khổ đau trong đời này. Phóng sanh là biểu tượng, điều quan trọng hơn là học cách phóng sanh trong đời sống hàng ngày bằng cách mở rộng lòng tử tế, bớt một lời làm tổn thương, nhường nhau một chút kiêu hãnh, tha thứ một chút cố chấp. Tử tế là một hình thức thả đi những điều khiến người khác và chính mình bị giam chặt. Hai cô chú nghe vậy mới nhận ra phóng sanh không nằm ở con cá được thả, mà nằm ở sự chuyển hóa bên trong người thả. Sau đó, hai người mời sư thầy đến một quán thiền trà để trò chuyện nhiều hơn về lòng tử tế. Thế giới cạnh tranh không chỉ gói gọn trong những cuộc tranh chức, tranh quyền hay những lần giành lấy cơ hội trước người khác. Nó tinh vi hơn, len lỏi vào từng nhịp sống, như áp lực phải giỏi hơn ai đó, phải chứng minh mình xứng đáng, phải chạy theo hình ảnh mà xã hội mong muốn ở ta. Người ta không chỉ cạnh tranh với người khác, mà còn cạnh tranh với chính phiên bản đầy kỳ vọng trong đầu mình. Và trong dòng chảy hối hả ấy, sự tử tế vốn nhẹ nhàng, chậm rãi lại bị hiểu lầm là yếu đuối. Tử tế trở thành một giá trị tưởng chừng không phù hợp với cuộc đua,
Nhưng chính ở điểm đó, ta bắt đầu thấy sự thật. Đôi khi cái chậm, cái mềm lại tiềm ở một sức mạnh khác. Khi bước vào một môi trường cạnh tranh, người tử tế dễ cảm thấy mình bị lệch pha với dòng chảy chung. Họ không quen đấu đá, không quen dùng thủ thuật để vượt mặt ai, nên trong một xã hội luôn chạy thật nhanh, họ thường là những người bước chậm, khiến người khác tưởng rằng họ thua thiệt. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, họ chỉ đang đi một con đường khác, không gây hại để tiến lên, không đánh đổi phẩm hạnh để đạt mục tiêu. Chính vì buông bớt cái tôi, giữ được lòng trong sáng, họ đạt được những lợi ích to lớn. Lòng tử tế trước hết trao cho người giữ nó một tài sản vô hình là tâm bình an. Người sống tử tế không phải mang theo gánh nặng của dối trá, hối hận hay tranh giành, nên lòng họ nhẹ và giấc ngủ của họ được an yên. Lòng tử tế cũng xây dựng lòng tin nơi người khác, thứ không thể mua, không thể xin, chỉ có thể được tạo ra qua năm tháng. Khi lòng tin đến, nó trở thành một vốn sống lớn nhất. Khi người tốt tìm đến, cơ hội quan trọng tự nhiên được trao. Người tử tế cũng ít vướng vào rắc rối, thị phi và thù oán. Cuộc đời họ có ít sóng gió vô duyên hơn, bởi họ không gieo nhân gây hại. Từ đó, họ thu hút những mối quan hệ bền và có chiều sâu, bạn bè thật, đồng nghiệp chân thành, và hơn tất cả, lòng tử tế giúp họ giữ được chính mình. Bởi kẻ mạnh không phải là người giành được nhiều nhất, mà là người giữ được phẩm hạnh của mình giữa muôn thử thách của đời. Tử tế trong một thế giới cạnh tranh nên hiểu thế nào? Tử tế không phải là thua, tử tế chỉ là không đánh đổi linh hồn để thắng. Nhiều người lầm tưởng tử tế nghĩa là yếu đuối, là nhường nhịn cho qua, là để người khác leo lên đầu. Nhưng đó là sự tử tế không có trí. Tử tế thật sự không phải để mình bị lợi dụng, nó là khả năng sống đúng giá trị đạo đức và không làm tổn hại ai, ngay cả khi mình đang cạnh tranh để tiến lên. Cạnh tranh thì vẫn cứ cạnh tranh, nhưng không bất chấp mọi thủ đoạn để đi thật nhanh. Bởi đôi khi chạy quá nhanh để giành phần hơn lại hóa ra mất đi phần người. Khi hiểu được điều này, ta thấy tử tế không phải là chiếc áo mềm yếu, mà là tấm giáp trong suốt, bảo vệ ta khỏi sự tàn nhẫn của đời mà không làm ta trở nên tàn nhẫn như đời. Tử tế là một phẩm chất cần được tu dưỡng mỗi ngày, và để không bị lẫn lộn giữa tử tế và nhu nhược, giữa hiền từ và bị lợi dụng, ta cần có 5 nguyên tắc ứng xử rõ ràng. 1. Là giữ chánh niệm, thấy rõ trước khi phản ứng. Đa số đau khổ không đến từ sự việc bên ngoài, mà đến từ cách ta phản ứng. Giữ chánh niệm là tập dừng lại một giây đủ để nhìn rõ ý đồ, cảm xúc và bản năng muốn bộc phát. Khi có chánh niệm, ta phân biệt được đâu là điều mình thật sự muốn nói và đâu là cái tôi muốn thắng. Chánh niệm giúp ta thấy tâm mình trước khi thấy lỗi người khác, thấy cái gốc của cảm xúc trước khi nó biến thành lời nói làm tổn thương ai. Đó không phải là sự chậm chạp, mà là tốc độ của trí tuệ, phản ứng ít đi, hiểu biết nhiều hơn. Người có chánh niệm không phải lúc nào cũng dịu dàng, nhưng luôn rõ biết, và rõ biết là nền tảng của tử tế. 2. Là tránh gây hại cho người khác. Có câu, lời nói không có xương, nhưng đủ làm gãy lòng người. Nên tử tế thật sự bắt đầu từ việc không cố gây hại, không làm tổn thương ai, dù bằng lời nói hay hành động. Điều này không biến ta thành người hèn nhát, mà thành người biết chọn cách gây ảnh hưởng mà không gây khổ đau.
3 là học nói không một cách tử tế. Nghe thì lạ, nhưng đôi khi không lại là ngôn từ tử tế nhất. Nói không giúp ta giữ được năng lượng, thời gian và phẩm giá của mình, không để người khác xâm lấn ranh giới. Nhưng nói không không đồng nghĩa với thô lỗ, nó chỉ cần thêm chút trí tuệ và lòng thành. Một cái không nhẹ nhàng vẫn có thể kiên định, một lời từ chối tinh tế vẫn có thể đầy tôn trọng. Kẻ không biết nói không sẽ tự làm tổn thương chính mình trước những lời mời gọi đầy cám dỗ. Những người biết nói không đúng cách lại mở đường cho những cái có thật sự cần thiết trong đời. 4 là làm điều đúng. Điều dễ làm thì chưa chắc đã đúng. Trong đời, cái dễ thường đến trước, dễ nổi nóng, dễ hơn thua, dễ đổ lỗi. Còn cái đúng thường đến sau, vì nó cần dũng khí. Làm điều đúng không giúp ta chiến thắng ngay lập tức, nhưng giúp ta không thua chính mình. Người làm điều đúng sống nhẹ và đứng thẳng, không cần đứng trên ai cả. Đôi khi chỉ một lựa chọn đúng cũng đủ để giữ cho tâm an trong suốt nhiều năm. 5 là tin vào nghiệp thiện. Gieo hạt lành thì quả sẽ lành. Có người nói tôi sống tốt mà chưa thấy gì tốt đến cả. Nhưng hạt giống không nảy mầm ngay trong ngày gieo. Nghiệp thiện cũng vậy, âm thầm, chậm rãi nhưng bền vững. Khi ta chọn gieo điều lành, ta đang tạo ra một vùng không khí lành quanh cuộc đời mình. Bớt thị phi, ít oan trái, được nhiều cơ hội đúng lúc và nhiều người đúng duyên. Phước không ồn ào, nó chỉ lặng lẽ bảo hộ ta. Và người tin vào nghiệp thiện sẽ không hoang mang giữa đời, vì họ biết trời không vội nhưng cũng không quên ai. Đến đây cô Phật tử hỏi sư thầy: thầy có thể cho con ví dụ được không? Sư thầy trả lời: trong thời Đức Phật, cô Sinh Cha, tức Chiến Già, từng dựng câu chuyện vu oan Đức Phật có hành vi bất chính với cô trước tứ chúng. Đức Phật đã không nổi giận. Ngài chỉ lặng lẽ ngồi yên như mặt hồ trước cơn gió mạnh. Và như một quy luật tự nhiên, sự thật tự nó cất tiếng. Bụng giả mang thai của cô ta rơi xuống trước toàn thể hội chúng, phơi bày mọi dối trá. Lòng tử tế của Đức Phật nằm ở chỗ, dù bị xúc phạm, Ngài vẫn không để tâm hằn học, không trả đũa. Đó là bài học rằng tử tế không phải chờ khi đời tốt với mình, mà là ngay cả khi mình đang bị hiểu lầm. Lòng tử tế của Đức Phật còn được soi sáng qua nhiều câu chuyện thấm đẫm tình người. Ngài không hề phân biệt giai cấp khi thu nhận những đệ tử xuất thân thấp kém như tôn giả Ni Đề và Upali. Với Ngài, ai có thiện tâm đều xứng đáng được học đạo. Ngài cũng mở rộng vòng tay với những người từng lầm lỗi như Liên Hoa Sắc, nhìn vào khả năng chuyển hóa chứ không kết án quá khứ của họ. Và khi tỳ kheo Tisa bị bệnh nặng, xương bị thối rữa, không ai dám gần, chính Đức Phật đã tự tay chăm sóc, tắm rửa cho ông. Những câu chuyện ấy không chỉ nói về lòng từ, mà còn nhắc rằng tử tế là hành động, dù trong hoàn cảnh nào, dù với bất kỳ ai. Để sống tử tế, ta phải vượt qua một chướng ngại lớn, đó là chấp ngã. Khi áp lực, ganh đua, khen chê xuất hiện, thì sự chấp ngã bắt đầu được thử thách. Đến đây, chú Phật tử hỏi sư thầy một câu: làm người ai cũng có ngã. Nếu không có cái ngã, thì làm sao tụi con thành công được? Sư thầy đáp rằng, cái chúng ta đang nói ở đây là chấp ngã, chứ không phải cái tôi hay bản ngã. Trong tâm lý học, có thuật từ healthy ego, nghĩa là cái tôi lành mạnh. Ta cần biết mình là ai, cần tự tin vào năng lực bản thân, cần có mục tiêu và cảm giác tôi có thể làm được để phấn đấu.
Nếu không có cái ngã này, con người sẽ thiếu động lực, thiếu phương hướng, không đặt mục tiêu và không dám chịu trách nhiệm. Cái tôi hay bản ngã chỉ là tôi là ai, trong khi chấp ngã là tôi phải hơn, tôi không được thua, ai đụng đến tôi là sai. Ví dụ như cái tôi nói rằng tôi muốn làm tốt công việc này, trong khi chấp ngã cho rằng nếu người khác làm tốt hơn tôi thì tôi chịu không nổi. Cái tôi nói rằng tôi tự tin vào kỹ năng của mình, còn chấp ngã nói rằng tôi phải được khen, ai phê bình tôi là xúc phạm tôi. Bản ngã hay cái tôi là công cụ định dạng, còn chấp ngã là xiềng xích. Tới đây bạn đã thấy bản ngã khác với chấp ngã rồi đúng không? Vậy thì việc trở thành một phiên bản mà mình kỳ vọng, như tôi đã đề cập ở phần đầu, không có gì là xấu cả. Cái cần thận trọng là sự chấp ngã và ham muốn không từ thủ đoạn của mình. Điều thú vị là bản ngã và chấp ngã đều âm thầm tác động trong mỗi con người, như hai bóng nắng len lỏi trên bề mặt tâm hồn. Bản ngã lành mạnh giúp ta định hướng và tự tin bước đi, trong khi chấp ngã lại biến mọi tương tác thành cuộc chiến, muốn chứng minh, muốn hơn người, khiến tâm ta nặng trĩu. Chỉ cần một chút vô minh, cái tưởng là lợi lại trở thành gánh nặng cho tâm. Người hiểu rõ sự khác biệt này mới nhận ra đâu là sức mạnh, đâu là cạm bẫy. Họ học cách bước đi trên đời mà không để sự chấp ngã dẫn lối. Ở đây chỉ mới đề cập đến chướng ngại của việc sống tử tế là chấp ngã thôi, chứ chưa đề cập đến vô ngã, một nhân tố mang lại bình an nội tâm nha mọi người. Nhưng việc bỏ bớt chấp ngã để sống tử tế đã hàm chứa một phần tuệ giác vô ngã rồi. Giữa một thế giới ai cũng muốn nhanh hơn, giỏi hơn, nổi bật hơn, người sống tử tế đôi khi giống như đang đi về phía ngược chiều gió. Nhưng đi chậm không có nghĩa là đi lùi. Tử tế không phải là lựa chọn chịu thiệt. Tử tế chỉ là từ chối làm tổn thương mình trong cuộc đua làm tổn thương nhau. Người tử tế có thể thua một cuộc chơi nhỏ để thắng một cuộc đời lớn, lỗ vài điều ngoài thân để lời một cõi bình an bên trong. Thì cái ngay bây giờ nhưng lại lời cái mai sau. Vậy người chọn tử tế sẽ đi về đâu? Họ đi về phía thảnh thơi, về phía những mối quan hệ lành, những cơ hội sạch, về phía một nội tâm không còn gánh nặng của thù hận và phiền muộn. Và cuối cùng, họ đi về phía chính mình, phiên bản trong sáng, nhẹ nhàng và bền vững nhất. Họ không tranh giành để nổi bật, nhưng nhờ sự trong sáng khiến họ được tin tưởng, không bon chen để thắng, nhưng chính sự không gây hại lại khiến họ được nâng đỡ. Họ không ồn ào để tạo ra ánh sáng, họ chỉ cần sống đúng, rồi ánh sáng tự xuất hiện. Trong cuộc nói chuyện, có lẽ cô Phật tử đã thấy được một nỗi niềm nào đó trong đôi mắt của thầy. Vì thầy đã từng bị người khác đối đãi không tốt, nhưng thầy vẫn tốt với họ. Thầy vẫn biết đối phương sẽ không đối tốt lại với mình, nhưng thầy không đặt nặng điều đó. Hiện tại, thầy cảm thấy bình an. Xã hội hôm nay không thiếu người thông minh, tài giỏi, càng không thiếu người tham vọng. Nếu tài năng đi cùng sự tử tế, thì xã hội sẽ tốt đẹp biết bao. Hãy tử tế, ngay cả khi xung quanh không ai làm vậy. Hãy chọn điều đúng, ngay cả khi điều sai dễ gấp 10. Hãy giữ lòng mình trong sạch, ngay cả khi cuộc đời ngoài kia quá đục. Bởi chỉ khi tử tế, ta mới thật sự tự do. Bởi chỉ khi tử tế, ta mới không bị kéo vào cuộc đua của chấp ngã. Và bởi chỉ khi tử tế, thế giới mới bớt đi một người gây tổn thương.
và thêm một người biết chữa lành. Nếu đời là biển lớn, người tử tế không cần thành sóng, chỉ cần thành nước. Nước thì mềm, nhưng lại chính là thứ giữ cả đại dương. Nếu đời là cuộc đua, người tử tế không cần về nhất, chỉ cần không đánh mất mình trên đường chạy. Hãy bắt đầu từ hôm nay, một lời dịu lại, một việc tốt nhỏ, một lần buông cái tôi đang muốn thắng, một giây chánh niệm trước khi phản ứng. Những điều đó tưởng chừng nhỏ bé, nhưng có thể đổi hướng cả đời người. Và một ngày nào đó bạn sẽ thấy tử tế không phải là sống để được đời thương, mà là sống để không phải xin lỗi chính mình.